kéo một dài luôn nhá. Có. Xem có cái búa có xem. Thời gian thời điểm của anh nhé, có ở Honda thì không đòi hỏi được. Và Đúng rồi, nó đây. Đây thăng long trắng. Ui. Ok đấy. mở trung tâm và nhưng mà ba pin này anh không thể tránh được rồi. Rồi. Quay kali 2.